Mưa lớn cây vỡ đập, 5.400 người Trung Quốc sơ tán khẩn cấp. Tại Mỹ, gia đình 3 người chết chìm trong căn hộ tầng hầm do siêu bão Ida. Afghanistan có thể rơi vào nội chiến nếu Taliban thất bại trong trận đánh này. Ít nhất 17 người chết khi ăn mừng chiến thắng của Taliban. Mỹ lo ngại Trung Quốc tái sử dụng căn cứ chiến lược ở Afghanistan. Trung Quốc vẫn siết kiểm soát Covid-19 dù 900 triệu người đã tiêm đủ vaccine. Lá phổi xanh của hành tinh lại ngùn ngụt cháy. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt, cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Hơn 5.400 người phải sơ tán khẩn cấp do một đập thủy điện ở thành phố Thập Yến, tỉnh Hồ Bắc, miền Trung Trung Quốc bị vỡ một phần. Đài truyền hình nhà nước CCTV đưa tin vào hôm qua ngày 4 tháng 9, nói thêm rằng nguyên nhân vỡ đập là do mưa lớn liên tục. Các chuyên gia hiện đang nỗ lực khắc phục hậu quả. Trung Quốc thường đối mặt với mưa lớn và lũ lụt vào mùa hè, nhưng nhiều năm gần đây vì biến đổi khí hậu mà thiên tai hoành hành nghiêm trọng hơn, số người chết tăng cao. Trung Quốc đã tăng cường phòng chống ứng phó với biến đổi khí hậu. Năm ngoái, nước này dùng vệ tinh viễn thám để phát hiện và cảnh báo 8.450 hiểm họa thiên tai, có nguy cơ xảy ra ở 9 tỉnh. Các mối nguy hiểm chủ yếu là lở đá trên đỉnh núi và độ dốc lớn không ổn định. Nói với vấn đề trị thủy, hiện Trung Quốc có khoảng 98.000 con đập, đa số có quy mô nhỏ và được xây dựng từ trước năm 1970. Bên cạnh việc kiểm soát lũ, những con đập này đóng vai trò quan trọng trong thủy điện và đảm bảo nguồn nước cho dân cư. Tuy nhiên, những năm gần đây, lũ lụt đang diễn ra nhiều hơn bởi các trận mưa nặng hạt bất thường đang gây ra nhiều lo ngại. Một gia đình 3 người gồm 2 vợ chồng và con trai đã qua đời thương tâm do đuối nước khi tàn dư siêu bão Ida gây mưa lũ kinh hoàng khắp bờ biển miền đông nước Mỹ vào hôm thứ Tư. Ít nhất 67 người đã tử vong ở 8 bang. Về thảm kịch của gia đình nói trên, bà Rosa, 72 tuổi, cùng chồng Jose, 71 tuổi và con trai 38 tuổi đã thiệt mạng khi khu nhà của họ ở bang New Jersey bị ngập lụt. Một hàng xóm của gia đình cũng đã qua đời giữa dòng nước lũ. Cách đó 20 dặm, đội cứu hộ đang tìm kiếm 2 trẻ em được nhìn thấy bị dòng lũ cuốn trôi vào chiều thứ Tư. Hiện giờ còn rất nhiều người mất tích và ít nhất 25 người thiệt mạng ở bang New Jersey và 18 nạn nhân ở bang New York. Chủ yếu những người qua đời là do chìm dưới căn hộ ở tầng hầm hoặc mắc kẹt trong ô tô giữa dòng lũ và bị ngộ độc khí CO. Tổng thống Joe Biden đã ban bố tình trạng khẩn cấp ở 2 tiểu bang này vào cuối ngày thứ Năm. Sau khi ghi nhận nhiều hộ dân sống ở tầng hầm gặp thảm cảnh chết đuối, thị trưởng thành phố New York, ông Bill de Blasio hôm thứ Sáu phát biểu, "Chúng tôi hiểu rằng các căn hộ ngầm đang đứng trước thách thức rất lớn. Chúng tôi sẽ đề xuất nhiều biện pháp để cảnh báo sớm hơn, đặc biệt cho những người sống dưới tầng hầm mỗi khi xảy ra sự kiện mưa lũ thảm khốc như thế này." Chuyển sang dòng sự kiện căng thẳng ở Afghanistan, hiện chiến binh Taliban và phe đối lập đang giao tranh nảy lửa kể từ hôm qua ngày 4 tháng 9 ở thung lũng Fazit ở phía bắc thủ đô Kabul. Đây là tỉnh cuối cùng ở Afghanistan chưa rơi vào quyền kiểm soát của Taliban. Giới chức Mỹ cảnh báo xung đột kéo dài có thể làm bùng nổ nội chiến. Hiện cả Taliban và phe đối lập đều tuyên bố chiếm thế thượng phong ở thung lũng, dù không đưa ra bằng chứng cụ thể nào. Taliban đã mở chiến dịch càn quét thần tốc khắp Afghanistan, lật đổ chính quyền cũ trong nháy mắt. Tuy nhiên, phong trào Hồi giáo chưa từng kiểm soát thung lũng Yazid, kể cả trong giai đoạn cầm quyền trước đây từ năm 1996 đến năm 2001. Hiện tại, người phát ngôn của Taliban Karimi cho biết các quận Kini và Unabad đã được thu phục. Theo đó, Taliban chiếm được 4 trong số 7 quận ở vùng thung lũng tranh chấp. Thế nhưng, từ phía bên kia chiến tuyến, nhóm vũ trang có tên Mặt trận Kháng chiến Quốc gia Afghanistan, viết tắt là NRFA, khẳng định họ đã bao vây hàng ngàn tay súng cực đoan trên đường đèo Khawat và dồn Taliban vào thế phòng thủ. Mặt trận kháng chiến cho biết đụng độ ác liệt tiếp tục diễn ra. Trên Facebook, ông Massoud, lãnh đạo vùng thung lũng kháng chiến cho biết nhóm vũ trang của mình vẫn chống trả ngoan cường. Người này ca ngợi phụ nữ ở thành phố Herat phía tây đất nước đã biểu tình đòi quyền lợi, cho thấy người dân Afghanistan không dễ dàng từ bỏ cuộc đấu tranh vì công lý và không sợ hãi bất kỳ mối đe dọa nào. Trước tình hình hai bên giao chiến căng thẳng và không có dấu hiệu nhượng bộ, các tướng lĩnh Mỹ bày tỏ lo ngại. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ Mark Milley cho biết, nếu tình hình leo thang thì có thể bùng nổ nội chiến. Tôi không biết liệu Taliban có thể củng cố quyền lực và thành lập một chính phủ hay không. Tướng Milley còn cảnh báo, nếu nội chiến thực sự xảy ra ở Afghanistan, đất nước này có thể trở thành thánh địa cho các tổ chức cực đoan chỉ trong vòng 3 năm tới. Theo Reuters, hiện giờ không có cách nào biết rõ diễn biến trận đánh ở Bazid vì đây là vùng có địa hình hiểm trở biệt lập, chỉ có một lối vào độc đạo nhỏ và hẹp dọc theo dòng sông và các dãy núi.
Taliban liệu có chiếm được thung lũng kháng chiến hay không vẫn là điều chưa rõ. Tuy nhiên, ít nhất 17 trường hợp tử vong đã được báo cáo ở thủ đô Kabul liên quan đến các vụ bắn súng ăn mừng chiến thắng vào hôm qua ngày 4 tháng 9. Theo hai hãng tin địa phương cho biết, 17 người thiệt mạng và 41 người khác bị thương do những vụ bắn súng chỉ thiên ở Kabul, thêm 14 người bị thương do nguyên nhân tương tự ở tỉnh Nangarhar. Phát ngôn viên Taliban Mujahid đã lên tiếng phản đối việc ăn mừng đầy kích động. Ông kêu gọi hãy ngừng bắn súng chỉ thiên, chỉ cần thành tâm tạ ơn Thánh Allah là đủ. Đạn lạc có thể khiến dân thường thương vong, vì vậy cần tránh dùng súng đạn khi không cần thiết. Một số phụ nữ Afghanistan đã bị chiến binh Taliban hành hung trong cuộc biểu tình ở thủ đô Kabul hôm 4 tháng 9 khi họ đòi quyền được học tập, làm việc và gặt hái thành tựu. Reuters dẫn các nguồn tin cho biết nhóm biểu tình phụ nữ đã bị trấn áp bằng hơi cay và súng điện. Một cựu nhân viên chính quyền cũ cho biết một số người biểu tình bị đánh chảy máu đầu và không có ai giải thích cho tình trạng bạo lực này. Đông đảo phụ nữ Afghanistan tỏ ra lo ngại về tính mạng và sự an toàn của mình. Họ cũng sợ hãi, tức giận khi nghĩ về những quyền lợi cơ bản của con người có thể bị hạn chế, ràng buộc dưới sự cầm quyền của Taliban. Phong trào Hồi giáo nhiều lần khẳng định sẽ tôn trọng nhân quyền, không trả đũa những kẻ thù cũ và sẽ cho phép phụ nữ học tập làm việc trong khuôn khổ luật Hồi giáo. Tuy nhiên, nỗi nghi ngại vẫn bao trùm trên khắp Afghanistan. Mỹ và phương Tây cũng cho biết sẽ đánh giá Taliban dựa trên hành động cụ thể, chứ không phải những lời hứa suông. Theo Sputnik News, nhiều quan chức và truyền thông Mỹ, Ấn Độ đã bày tỏ lo ngại Trung Quốc có thể muốn lấp đầy khoảng trống quyền lực mà Mỹ để lại ở Afghanistan. Bắc Kinh được cho là có sự quan tâm đặc biệt đối với lượng khoáng sản ước tính trị giá 3.000 tỷ đô la, nằm bên dưới vùng đất bị chiến tranh tàn phá. Bà Nikki Haley, cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc dưới thời chính quyền Tổng thống Donald Trump, cho rằng bước tiếp theo của Trung Quốc ở Afghanistan sẽ là kiểm soát và tái sử dụng căn cứ không quân Bagram, cơ sở quân sự quan trọng nhất của Mỹ trong suốt 2 thập kỷ ở Afghanistan. Chúng ta cần phải xem chừng Trung Quốc, tôi nghĩ họ sẽ dọn vào căn cứ Bagram. Bắc Kinh cũng muốn thắt chặt quan hệ với Afghanistan và Pakistan để có ưu thế mạnh mẽ hơn trong cuộc đối đầu với Ấn Độ. Lời bà Haley nói trên đài Fox News. Tiếp theo là một số tin tức về cuộc chiến với Covid-19 trên toàn cầu. Chiến lược chống dịch không khoan nhượng của Trung Quốc đang và sẽ tiếp tục cho đến khi giới chức nước này tin tưởng chương trình tiêm chủng đủ hiệu quả để nới lỏng các biện pháp hạn chế. Theo một quan chức y tế cấp cao cho biết hôm thứ Sáu ngày 3 tháng 9. Cụ thể, ông Zhang Zhonghui, Giám đốc Trung tâm Phát triển Khoa học và Công nghệ Y tế thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết, hàng loạt biện pháp chống Covid-19 nghiêm ngặt như cách ly, xét nghiệm bắt buộc và truy vết diện rộng sẽ không thể được bãi bỏ một cách dễ dàng. Tuy nhiên, chiến lược chống dịch không khoan nhượng của Trung Quốc đã đứng trước thử thách sau khi biến chủng siêu lây nhiễm Delta làm bùng phát đợt dịch mới với 1.300 F0 ít nhất ở 15 tỉnh thành. Dù vậy, ông She nói rằng giải pháp chắc chắn của Trung Quốc đã giúp dập tắt 30 đợt bùng phát kể từ khi đại dịch xuất hiện vào cuối năm 2019. Quan chức này nói thêm, 3 yếu tố là kiểm soát y tế công cộng, tiêm chủng đại trà và điều trị F0 sẽ cần phải duy trì cho đến khi Covid-19 chấm dứt trên toàn cầu. Về tiêm chủng, Trung Quốc đã triển khai 2 tỷ 92 triệu liều cho đến thứ Sáu ngày 3 tháng 9. Ông Sen cho biết khoảng 900 triệu người đã tiêm chủng đầy đủ, tương đương hơn 60% dân số. Trung Quốc sẽ cần ít nhất 1,1 tỷ người được chủng ngừa để đạt miễn dịch cộng đồng. Ông Sang khẳng định, người dân Trung Quốc nhìn chung tuân thủ quy tắc chống dịch rất tốt do các nguyên nhân về văn hóa và xã hội. Nhưng gần đây chúng tôi cảm thấy khó khăn hơn khi chiến dịch tiêm chủng chạy nước rút về đích, đặc biệt là đối với những người đến giờ này vẫn chưa tiêm mũi vaccine nào. Theo ông Sen, khoảng 1,1 tỷ người Trung Quốc dự kiến được tiêm phòng đến cuối tháng 10. Sau đó, các đối tượng ưu tiên, bao gồm người trên 60 tuổi, người có nguy cơ nhiễm bệnh cao, người thường xuyên di chuyển đường dài sẽ được nhận liều tiêm thứ 3 bổ sung. Ông Sen cho hay, Trung Quốc sẽ sản xuất 5 tỷ liều vaccine trong năm nay. Hồi tháng trước, Chủ tịch Tập Cận Bình cam kết viện trợ cho các nước 2 tỷ liều vaccine. Thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc vừa có thêm bài viết chỉ trích cách chống dịch ở Mỹ. Tờ báo dẫn khảo sát mới đây cho hay 95,7% thanh niên Trung Quốc không hiểu nổi cách ứng phó của Mỹ trong việc ngăn ngừa và kiểm soát đại dịch. Khoảng 98,3% người tham gia khảo sát nói rằng Mỹ cần chịu trách nhiệm cho tình trạng ngày càng tệ hơn của đại dịch trên toàn cầu. Khảo sát tiến hành bởi Đoàn Thanh niên và Báo Thanh niên Trung Quốc với hơn 41.300 người tham dự trên cả nước. Khi được hỏi vì sao Mỹ là tâm dịch lớn nhất thế giới, 87% đáp viên nói rằng nguyên nhân do Washington ưu tiên kinh tế hơn là y tế. 81% người bày tỏ bất ngờ khi các chính trị gia Mỹ tập trung vào tranh cử và xem nhẹ các nỗ lực phòng chống dịch. Đến nay, Mỹ ghi nhận hơn 40,7 triệu ca nhiễm, bao gồm gần 666.000 người tử vong. Theo báo Sputnik, chính phủ Mỹ hôm thứ Sáu vừa hé lộ kế hoạch chi 65,3 tỷ đô la để bảo vệ đất nước hiệu quả hơn trước các mối đe dọa thảm kịch sinh học trong tương lai, có thể bùng nổ vì nguyên nhân tự nhiên hoặc do các thế lực thù địch chủ tâm gây ra.
Mặt khác, các cố vấn khoa học hàng đầu trong chính quyền ông Joe Biden thừa nhận cuộc khủng hoảng COVID-19 hiện giờ đang đặt ra nhiều vấn đề sống còn đối với hệ thống y tế của Hoa Kỳ. Các quan chức cho biết hệ thống chăm sóc Mỹ thiếu hụt nghiêm trọng về công tác ứng phó với đại dịch. Ông Eric Lander, giám đốc Văn phòng Khoa học và Công nghệ, nói với các phóng viên hôm thứ Sáu rằng chúng ta cần phải chuẩn bị tốt hơn về nguồn quỹ y tế công cộng, tăng cường nguồn nhân lực y tế, loại bỏ các rào cản trong vấn đề thông tin liên lạc và cải thiện năng lực phối hợp giữa liên bang, tiểu bang, các địa phương, các cộng đồng người Mỹ bản địa. Cảnh sát thủ đô Paris, Pháp đã bắt giữ nhiều người vì phá hoại tài sản công khi họ tham gia biểu tình vào hôm qua ngày 4 tháng 9 nhằm phản đối thẻ thông hành COVID-19. Hàng ngàn người đã chiếm đóng các tuyến đường lớn trong ngày cuối tuần thứ 8 liên tiếp. Cảnh sát đã giải tán đám đông ở một trung tâm thương mại khi dòng người hò hét, ai cũng ghét cảnh sát. Thẻ thông hành ở Pháp bao gồm mã QR, cho biết mỗi cá nhân đã tiêm phòng đủ vaccine COVID-19 hay chưa. Nhiều nhà hàng, quán bar, bảo tàng, sân vận động ở Pháp sẽ từ chối những ai không có thẻ thông hành COVID-19. Pháp hiện là vùng dịch lớn thứ 6 thế giới với hơn 6,8 triệu ca nhiễm, bao gồm gần 115.000 người tử vong. Bộ Y tế Nhật Bản ghi nhận hơn 2.200 bệnh nhân COVID-19 đã phải chuyển vào khu chăm sóc tích cực trong ngày thứ Bảy, mức cao nhất kể từ khi dịch bùng phát. Cũng vào ngày hôm qua, thủ đô Nhật Bản bắt đầu đẩy mạnh tiêm chủng cho nhóm đối tượng từ 18 đến 39 tuổi ở các trung tâm tiêm phòng lớn tại Tokyo. Chính quyền dự kiến triển khai 22.000 liều vaccine cho nhóm đối tượng trên cho đến ngày 25 tháng 9. Một phụ nữ 23 tuổi nói với đài NHK, cô cảm thấy nhẹ nhõm khi được tiêm chủng sau nhiều lần đặt lịch hẹn thất bại. Một thanh niên 23 tuổi cho biết nhiều bạn bè của anh không thể tiếp cận nguồn vaccine của Tokyo và điều này gây hoang mang lo sợ. Đài NHK cho biết chính quyền Tokyo có thể kéo dài hoạt động của các trung tâm tiêm chủng khổng lồ đến cuối tháng 11, trễ hơn 2 tháng so với kế hoạch ban đầu. Hàng trăm người Argentina đã xuống đường vào hôm qua để biểu tình phản đối cách ứng phó của chính phủ với COVID-19, đồng thời tưởng niệm 112.000 bệnh nhân qua đời do đại dịch. Đám đông tập trung bên ngoài văn phòng chính phủ và đặt những viên đá xung quanh tòa nhà. Trên một viên đá có viết thông điệp gửi đến những người thân đã qua đời do COVID-19. Đây gọi là phong trào biểu tình những viên đá ở Argentina. Sau nhiều tháng phong tỏa, Argentina đã nới lỏng các hạn chế và cho phép tụ tập trở lại. Trước đó, người dân phẫn nộ với Tổng thống Alberto Fernández khi ông bỏ mặc các quy định phong tỏa để tổ chức sinh nhật cho đệ nhất phu nhân vào năm ngoái, một phiên tòa để yêu cầu Tổng thống nộp phạt hành chính. Hiện Argentina báo cáo có hơn 5 triệu ca nhiễm COVID-19. Khói lại bao trùm khắp nơi và các vụ đốt rừng để làm nông nghiệp đang tiếp tục xảy ra ở rừng mưa Amazon, vốn được xem là lá phổi xanh của hành tinh. Reuters dẫn lời nhân chứng cho biết các vụ đốt rừng tràn lan diễn ra vào hôm 1 và 2 tháng 9 ở sâu hơn trong rừng già Amazon thuộc thị trấn La Brea, nơi đã ghi nhận nhiều nhất các đám cháy hồi năm ngoái. Hơn nữa, ảnh vệ tinh cho thấy có 28.000 đám lửa bùng lên trong rừng Amazon vào tháng 8, mức cao kỷ lục trong một thập kỷ. Tổng thống Jair Bolsonaro đã bị chỉ trích mạnh mẽ vì ủng hộ đốt rừng phục vụ kinh tế, đồng thời còn mạnh tay kìm hãm các nỗ lực bảo vệ môi trường. Cụ thể, Tổng thống cực hữu đã tước đoạt nhiều quyền lợi của người bản địa, vốn là những người coi sóc và bảo vệ rừng. Chính quyền ông Bolsonaro còn công kích các nhóm hoạt động vì môi trường. Amazon là rừng mưa lớn nhất thế giới, được xem như tuyến phòng thủ quan trọng của nhân loại trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, vì khu rừng hấp thụ một lượng khổng lồ khí CO2. Hiện giờ, Reuters cho biết không có dấu hiệu nào về lính cứu hỏa chính phủ nỗ lực dập tắt các đám cháy ở La Brea. Bộ Môi trường Brazil chưa đưa ra bình luận. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng được phát sóng vào 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.